Xin chào tất cả mọi người và chào mừng đã quay trở lại. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một cái bẫy tâm lý phải nói là cực kỳ tốn kém mà rất nhiều nhà giao dịch, kể cả người có kinh nghiệm cũng dễ dàng mắc phải. Đó chính là sự nhầm lẫn chết người giữa việc giao dịch theo giá và đầu tư vào giá trị. Nào, hãy thành thật với nhau một chút, chắc hẳn là ai trong chúng ta cũng đã từng có cái cảm giác này rồi, đúng không? Cái cảm giác mà người ta hay gọi là chốt non ấy. Mình vừa mới đóng một lệnh lời, thở phào một cái, nghĩ là ok, ngon rồi, thì đùng một cái, giá nó bay lên tận mây xanh. Ôi rồi, cái cảm giác tiếc nuối lúc đó nó quen thuộc mà nó đau đớn gì đâu. Rồi, vậy thì lộ trình của chúng ta hôm nay sẽ như thế này. Đầu tiên, chúng ta sẽ xem xét kỹ cái bẫy chốt non này là gì. Sau đó, mình sẽ phân biệt rõ ràng giữa giá và giá trị. Đây chính là mấu chốt của vấn đề. Tiếp theo là phân tích cái bẫy tâm lý của sự tiếc nuối và những hậu quả tai hại của việc đu sóng. Và tất nhiên, cuối cùng sẽ là một chiến lược đúng đắn để giải quyết tất cả những chuyện này. Ok, vào phần đầu tiên luôn nhé. Cạm bẫy tâm lý chốt non. Nghe thì quen tai đấy, nhưng chính xác nó là gì và tại sao nó lại phổ biến đến mức như vậy? Kịch bản nó là như thế này. Một người giao dịch đã làm đúng theo kế hoạch, đặt mục tiêu lợi nhuận và chốt lời. Về mặt lý thuyết mà nói, đó là một giao dịch thành công. Thế nhưng, thay vì cảm thấy vui mừng, hài lòng, thì trong lòng lại dấy lên một cảm giác khó chịu, cảm giác là mình đã bỏ lỡ một cái gì đó lớn hơn rất nhiều. Và đây chính là cái điểm cực kỳ đáng chú ý. Có một quan sát rất thú vị. Khi được hỏi, những người mà hay phàn nàn nhất về chuyện chốt non, thì hầu hết lại là những người đang thua lỗ trong dài hạn. Điều này thực sự đáng báo động phải không? Nó cho thấy vấn đề không phải nằm ở một, hai cú chốt lời sớm, mà nó nằm ở một cái gì đó sâu hơn, một cái lối tư duy sai lầm nào đó. Vậy thì cái lối tư duy sai lầm đó là gì? Nó bắt nguồn từ một sự nhầm lẫn rất cơ bản. Đó là chúng ta đang chơi hai cuộc chơi hoàn toàn khác nhau trên thị trường mà lại dùng chung một bộ luật. Đầu tiên nhé, là cuộc chơi về giá. Khi một người giao dịch margin hay forex, về cơ bản họ đang kinh doanh trên sự biến động của con số, của chỉ số giá. Mục tiêu cực kỳ đơn giản, mua ở giá thấp, bán ở giá cao hơn hoặc ngược lại để ăn phần chênh lệch. Trong cuộc chơi này, tương lai dài hạn của cái tài sản đó là gì? Nó không quan trọng. Còn cuộc chơi thứ hai thì hoàn toàn ngược lại, đó là đầu tư vào giá trị. Đây là khi người ta mua và nắm giữ một tài sản, ví dụ như cổ phiếu của một công ty tốt hay là Bitcoin chẳng hạn. Vì họ tin rằng cái giá trị thực sự, cái giá trị nội tại của nó sẽ tăng trưởng mạnh mẽ theo thời gian. Rõ ràng, đây là một cuộc chơi mang tính dài hạn. Đó, nhìn vào bảng so sánh này là chúng ta thấy ngay, hai cuộc chơi này nó khác nhau một trời một vực. Từ sàn giao dịch, khung thời gian cho đến mục tiêu. Nhưng cái khác biệt lớn nhất, quan trọng nhất chính là ở tư duy. Một bên là tư duy chiến thuật, lướt sóng ngắn hạn, còn bên kia là tư duy chiến lược, nhìn về đường dài. Vậy chuyện gì sẽ xảy ra khi chúng ta vô tình hoặc cố ý trộn lẫn hai cái tư duy này lại với nhau? Đó chính là lúc cái bẫy tâm lý chết người của sự tiếc nuối bắt đầu giăng ra. Đây, gốc rễ của mọi sai lầm nằm ở chính chỗ này. Khi một người cảm thấy tiếc nuối vì chốt non cho một lệnh giao dịch ngắn hạn, về cơ bản là họ đang áp dụng sai tư duy, giống như là đang mang cái nỗi lo của một nhà đầu tư dài hạn và một trận đánh du kích của một trader ngắn hạn vậy. Nó hoàn toàn sai mục tiêu. Cái câu trích dẫn này, nó lột tả chính xác cái thiên kiến tâm lý lúc đó. Cái khoản lợi nhuận mà mình đã chắc chắn bỏ vào túi rồi ấy, tự nhiên nó trở nên vô hình. Nó bị che mờ hoàn toàn bởi cái khoản lợi nhuận khổng lồ mà mình có thể đã có được. Tâm trí của chúng ta lúc đó chỉ tập trung vào cái đã mất, cái đã bỏ lỡ, chứ không hề nhìn vào cái mình đã đạt được. Và cái lối suy nghĩ sai lầm này, nó không chỉ dừng lại ở việc gây ra cảm giác tồi tệ đâu, không hề. Nó chính là mồi lửa châm ngòi cho những hành động giao dịch có thể nói là hủy diệt tài khoản. Chính cái cảm giác tiếc nuối và nỗi sợ bị bỏ lỡ hay còn gọi là FOMO, nó sẽ thôi thúc người giao dịch làm một việc cực kỳ nguy hiểm, vứt bỏ kế hoạch ban đầu và bắt đầu đu sóng. Tức là sao? Tức là nhảy trở lại thị trường, mua vào ở những mức giá ngày càng cao hơn với hy vọng là bắt kịp được con sóng đang lên. Và kết cục của việc này thường là một kịch bản rất đau lòng như cái biểu đồ này mô tả. Một người có thể có 8 giao dịch nhỏ thắng liên tiếp, tài khoản tăng lên một chút, nhưng chỉ cần 2 cú đu sóng sai thời điểm thôi, 2 lệnh thua lỗ lớn là đủ để cuốn phăng đi toàn bộ lợi nhuận, thậm chí là cháy cả tài khoản. Bao nhiêu công sức trước đó đổ sông đổ bể hết. Lý do mà việc cháy tài khoản này xảy ra là vì khi cứ mải mê đuổi theo đà tăng, sớm hay muộn thì người ta cũng sẽ mua phải ngay đỉnh của một chu kỳ, mà trong phân tích kỹ thuật người ta hay gọi là sóng năm. Và ngay sau con sóng cuối cùng này, tất yếu sẽ là một đợt điều chỉnh cực kỳ mạnh của thị trường. Mua ở đỉnh thì kết cục thế nào chắc chúng ta đều biết. Vậy thì câu hỏi đặt ra là làm thế nào để thoát khỏi cái vòng luẩn quẩn chết người này? Rất may là có giải pháp, một chiến lược giao dịch đúng đắn và hoàn toàn có thể áp dụng được. Bước đầu tiên, và cũng là bước quan trọng nhất, nó không nằm ở kỹ thuật
mà nó nằm ở việc thay đổi tư duy. Phải khắc cốt ghi tâm điều này. Trong cuộc chơi giao dịch theo giá, một lệnh có lãi tức là một lệnh thành công. Chấm hết. Không có nhưng, không có giá như, lời là thành công. Rồi, để cụ thể hóa cái tư duy đó thành hành động và bảo vệ vốn, đây là một phương pháp 3 bước rất kỷ luật. Bước 1. Luôn phải xác định rõ ràng mình đang chơi cuộc chơi nào. Mình đang giao dịch ngắn hạn theo giá hay đầu tư dài hạn vào giá trị. Phải cực kỳ rõ ràng. Bước 2. Hạn chế rủi ro. Đừng cố ăn trọn một con sóng. Sau khoảng 3 vòng giao dịch có lãi trên cùng một tài sản thì nên dừng lại, tìm cơ hội khác. Và bước 3. Nếu vẫn muốn quay lại với tài sản đó thì hãy kiên nhẫn, chờ cho thị trường có một đợt điều chỉnh lớn, chờ nó reset lại cuộc chơi rồi mới tính tiếp. Và cuối cùng, để kết thúc, tôi muốn để lại một câu hỏi để mỗi chúng ta cùng suy ngẫm. Khi vào lệnh, chúng ta đang thực sự giao dịch theo giá hay chúng ta đang cầu nguyện cho giá trị? Việc phân biệt rạch ròi hai điều này không chỉ là lý thuyết suông đâu, nó là chìa khóa để tồn tại và thành công. Hãy là một nhà giao dịch có chủ đích, chứ đừng là một người chỉ biết cầu nguyện và may rủi.